tap water ha. Tap water là nước vòi ha. Medication, advice, piece of advice. Store, avoid. Avoid eye contact at all costs. Avoid eye contact là gì? Tránh ánh mắt Yeah. tiếp xúc. Tránh tránh nhìn vô mắt người ta. Lảng tránh à? Nói dối à? Lie. Shy introvert đó, thì cũng hay avoid Xấu eye hổ. contact. Với lại sometimes là it feels weird, kiểu nó cực kỳ á em. Đấy, xong cái mình avoid luôn. Nhưng mà thực ra là we should practice looking at people's eyes when we're talking to them, to show that we aren't afraid and we are friendly. I think so. And we can avoid eye contact our whole life, right? All right, so now let's listen. Cái này là người ta kêu mình điền vào chỗ trống nha. So clothing, so can you tell me clothing, what and money, health, documents, luggage, ATM card. Which category is it? Does it belong to? Đây, có nghĩa là clothing, money. Clothing. Category là cái danh mục đó ha. Category. Hay là category ta? Rồi. Category. Phân loại. Yeah. Còn cái không, category là cái mục á. Còn cái này là categorize. Categorize. Okay. Right. Clothing là ATM card. Which category does it belong to? ATM card, money and backpack. Luggage. Carry on bag. Carry on bag. Carry on bag. Carry on bag. Okay. Carry on bag. Luggage. Nói như vậy nè, nó mới ra chịch nè. Ví dụ như là language. Language. Nhưng mà cái này là luggage. Cash, money, credit card, money, first aid kit, health, hiking boots, clothing, medication là health, passport, luggage, plane ticket, vẫn là luggage, sandals, clothing. Nó là tờ mà tờ lấy lưỡi á. Clothing. Yes.
Study ID. Student ID. Student ID. Cái gì ta? Passport. Document. Passport hồi nãy để lộn rồi nha. Passport là document. Rồi. Study ID. Documents. Student ID. Student ID. Document. Suitcase là luggage. Swimming suit. Swimsuit. Clothing. Swimsuit. Swimsuit. Clothing. Swimsuit. Vaccination. Health. Health. Okay. Now let's listen. Vaccination. Okay. Perspective. Page 32, Exercise 6, Perspectives. Travel Advice. Part A. Listen to these pieces of advice from experienced travelers. Listen to these pieces of advice from These pieces of advice from Lời khuyên là gì? Visit. Lời khuyên là Visit. gì? Xí, mình hơi có lý. Advice. Lời Visit khuyên là advice. gì? Advice. Anh nói tiếng Hả? Lời khuyên là gì? Cái là một miếng lời khuyên á. Là gì? Piece of advice. A piece of advice. A piece of Listen to this piece of these, listen đúng to không? this piece of advice. This là thấy số nhiều rồi đó. Rồi. A. Listen to these pieces of advice from Piece of advice. A. Listen to these pieces of advice Rồi số nhiều. Pieces of advice. Yeah, advice. Còn nhớ sờ luôn. Này. Pieces of advice. And from experienced travelers. From experience. From experienced travelers. Traveler. Thấy không? Experienced travelers. What? Travelers. Experience. Ở đây chỉ đọc sờ thôi nha, không đọc tờ. Experience. Travelers. And travelers. What topic is each person talking about? You should tell the driver where you're going before you get on. You should tell the driver where you're going before you get on. You should tell the driver where you're going before you get on. Tell. You should tell the driver where you're going before. Tell whom? You should tell the driver where you're going before you get on. Tell the driver About. You should tell the driver where. Cho nó make sense chú em, nghe cho nó có lý chú em. Suy nghĩ.
Chắc là You từ should tell the driver where you're going before you get on. Theo Hưng à? Nói ai vậy? Where you're going before. bạn này. You should tell the driver. You should tell the driver. Theo Hưng. Giờ mình nghe khúc sau để mình đoán khúc trước nha. Out. You should tell the driver where you're going before you get on. Khúc sau là sao? Before You. You're going before you get on. Rồi. Giờ mình theo ai bây giờ? You should tell the driver where. driver Driver. The đó. Driver. driver D- you driver. should you should tell driver Thiếu the nè. where drivers The you should, driver. you should tell the driver where you are going before you get on. Where you're going before you get on. And you have to have exact change for the fare. Exact And you have to have exact change for the fare. exact change for Exact change for the fare. Money. for Have exact change for the fare. failure. Change for the fare. Money á, money. Money for transport đó. Exact change for the fare. For the To have transfer. exact change for the fare. Which one? Fair. Nè. Change for the fare. Ở nào? Fair giá vé rồi. Fair. Là ở nào? Cái thứ ba FARE. Ở nào? Đấy. Đoán thôi. Nhiều khi nghe chả hiểu gì nhưng mà phải đoán thôi. When you fly, you should keep important things in your carry-on bag, such Xí, sao quá vậy? To have exact change for the fare. when you fly, Hả? Hả? you should keep Tự nhiên mất rồi. when you fly, you should keep important things in your carry-on bag. You should. You should keep When you fly, you should keep important things in your carry-on bag. keep Should keep important things in your carry-on bag. Keep your. keep an important thing. Unimportant things hả? Ân Hả? Unimportant thing. ấy. Sao có một cái vậy? Bỏ đúng một cái thôi hả? Passport lên đi rồi ID để nhà. For the fare. When you fly, you should keep important things in your carry-on bag. Những thứ không quan trọng ở trong hành lý. Unimportant things. You keep unimportant things in your carry-on bag hả? Đó không? So do you keep unimportant things in your carry-on bag? Nếu unimportant thì giữ làm gì? Your carry-on bag. When you fly, you should keep important things. Keep the important things. When you fly, in you your should keep important things in. You should keep important things in your carry-on bag. You should keep in. Giữa từ
keep và important. Không có gì hết. Sao em nghe rõ ràng có chữ gì mà. Keeping. Nó keep important things. When you fly, you should keep important things in your Nó nói keep important things. Keeping important thing. When you fly, you should keep important things in. Kết nối. Trời ơi. Nói xong nó rắc rối hơn. You should keep important things in your carry-on bag. In your carry-on bag. Such as your medication and credit cards. Such as your medication and credit cards. Such as your medication and credit cards. Medications. Your medication and credit bag, such as your medication and credit cards. Such as your medication and credit cards. Đây mà section đó, nhấn section. Medication. Medication. Nè. Medication. Medication and credit cards. And such as your medication and credit cards. Credit cards. Yeah, credit cards. And you shouldn't pack them in your checked luggage. You shouldn't pack them in your checked luggage. Credit cards. You shouldn't pack them in your checked luggage. You shouldn't pack them in your checked luggage. You shouldn't pack them in your checked luggage. Pack, tức là đừng nên cho nước lỏng vào trong hành lý đúng không? Million à? Hả? Ở đâu ra chữ không phải. Tự nghĩ à? Là fluid. Carry on back. Thì mình không có được liquid nha, không có được bỏ liquid vô trong đó, người ta gọi là liquid. Chất lỏng, nhưng vẫn là chất lỏng mà. Đúng rồi. Đấy. Fit everything in that tiny bag. Đấy. So this is liquid. Mình không gọi là fluid. Fluid là cái giống như là mấy cái dịch này nọ. Đấy. Đấy. Rồi này nó còn là liquid. Liquid. Tiếp cái môi lại. Fluid. Liquid. Và liquid. Fluid. Liquid. You should try some of the local specialties. You shouldn't pack them in your checked luggage. You shouldn't. Một cái động từ. Credit cards. You shouldn't pack them in. You shouldn't pack. I may use them. You shouldn't pack them in your. I may use them. Credit cards. You shouldn't pack them in. You shouldn't pack them. Nhiều khi không chết vì mấy cái từ chính mà chết vì ba từ nhỏ nhỏ. Enjoy vậy. Such as your medication, and you shouldn't pack them in your checked luggage.
In your luggage. No, em rất là chung thủy với cái chữ đó ha. Luggage. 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 Gịch chứ chẳng phải ghệ. Luggage. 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 Chờ này là chờ hữu thanh nha. Là mình đưa cái môi tới nè. Đấy, rung cổ họng. Luggage. Chờ nhẹ thôi, em làm như vậy nó thành chờ vô thanh là như vậy rồi. Luggage. Đưa răng tới. Luggage. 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 Nó là gịch. Luggage. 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 Yeah, good. Luggage. So, Luggage. in your cái gì luggage? Vacation and credit, you shouldn't pack them in your checked luggage. Đợi nào. In your checked luggage. Checker hả? Check. Không, check. Cái Vậy thì đọc sao cho nó nghe ra được cái chữ đó đi. Checked. check. Checked. Check. Check. Checked. Check. Không phải cờ Check. mà là tờ. Check. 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 Your checked luggage. In your checked luggage. Em có nghe bắt tờ không nè? You should In your checked luggage. In your checked luggage. Check. Check. Tờ chứ không phải là cờ. Checked. Checked. In your checked luggage. Okay. And you should try some of the local specialties. vào đây. You You should. You should try some of the local You- specialties. You should try some. You should Some. try some of the local special. Special gì? Đó, cái bài mà chưa không em biết hết rồi, mấy cái này em nghe rồi, biết rồi. Try some of the local specialties. Specialty. Local specialty. Local specialties có S không? You should try some of the local Có. specialties. Summer. Yeah. Some of the local nè thấy không? Local specialties. Local specialties. Specialties. Đấy, còn không đọc thì cũng phải đọc là special. Yeah. You should try some of the local specialties. Specialties. Tờ mình phải đọc rõ ràng. Teas. Specialties. Local specialties. Nhẹ nhàng dữ ta. Không phải local. Local nghe mất hơi. Local. Local specialties. Local specialties. Specialties. And But you'd better avoid the stalls on the street. you Avoid the stalls on the. But you'd better avoid the local specialties. But you'd better avoid the But you'd better avoid the of the local specialties. But you'd better avoid the stalls on the street. store on the street. stores là gì? Danh từ Store cửa hàng store hay là store? hay là store. Store là Some of the local specialties. store. But you'd better avoid the stalls on the street. Stalls on the street. Avoid the stalls on the street. Store. Khi mà mình nói danh từ mà đánh được là nó phải connect. Nói chung Stores Store, on stores on the street. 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 Chứ Store. Stores on the street. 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 Tờ chứ không phải đờ. Street. Street. Nhẹ nhàng dữ vậy. Street. Đánh cái lưỡi ra. Street. Street. Đó là Nhưng mà âm làm gì không có rung. từ Đó là âm làm không gì có rung từ nên phải đánh cái lưỡi ra. làm gì
Làm gì có từ street đờ đâu. Không, nhưng mà em đánh thành đờ thì nó sai. Street. Street. Đánh lưỡi ra vậy nè, đánh nè, tập đẩy hơi ra nè, nó không rung mà street. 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 Em đánh Street. em đánh nhẹ nghe như đờ đờ vậy. Nhìn các bạn này ghê lắm. Street. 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 Lần sau rút kinh nghiệm kiếm đẹp coi. Street. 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 Không biết sao mấy người này Street. ai nhìn cũng căng thẳng hết. And In most countries, you don't have to have an international driver's license. in Che nhiều quá à. Most countries, Street. in most countries, In most country. In most hầu hết, country. hầu hết thì có cộng cho ít hay nhiều. Nhiều. In most. In most. In most countries. Nghĩa là gì? Hầu hết các đất nước. Hầu hết các quốc gia, các nước. you don't have to have an international driver's license. You don't. In most countries, you don't have to have an international driver's license. You don't. Have an international countries, you don't have to have countries, you don't have to have most countries, you don't have to have You don't have. Là gì You don't have to have a. in most countries, you don't have to have an Nó đầu là have to have, đúng không? Nó đầu là have to have. Have You to don't have to have. Yes. You don't. You don't have to have. Have to You don't have. have to. You don't have to To have. have. Em cứ chọn, em đang You ngồi don't. em chờ tôi, không bao giờ nó ra. Nha. Nó đọc tờ, Have to. có lúc nó đọc đờ. Have to. Have Have to to have a. Ở đâu ra mà have to have vợ? in most countries, you don't have to have an Have to have. you don't have to have an have to have- international driver's license. Anh gì? Driver's license, but you international driver's license. You have to have an international driver's license. Không, cái đây là cái gì nhỉ? International driver license. Không có sờ, không có gì. An international driver's license. International driver license. License viết sao? L-I-S-S-E-N. Không, hình như sai rồi. Mình chỉ đọc không có sờ. Này là listen. Đâu đây, license là nó phải có chữ CE ở cuối chứ. Hả? Right. S. Ở đâu là lực phao? Nghe sàn sạc. Không, chưa. L-I-S-E-N-C-E. Chưa mở phao. Hả? Đó, mở này. Rồi, ở đây có một chữ chính giữa này hả? Này có đây hả? Đâu? Em đọc ở đâu? Vậy chắc em chị để không đọc Yeah. So là CE nha, chứ không phải SE. CEN rồi cái này mới SE nè. Đó, đọc ngược đó. License. International license. And But you must Đấy, have mà a nhìn mặt chữ license. thì có khi là biết là cái từ bằng cấp ấy, nhưng mà hỏi bằng cấp viết thế nào thì không biết. chết rồi. Đó you must ha. Có cái bài làm bài tập must với have to này hay lắm nè. But you must have a license from your own country. License. Have a license. From But you must have a license from your own country. From own country. thiếu một Own chữ. của tôi.
but you must have a license from your own country. Whose? Your. Your own country. Này mà ở ngoài nó đọc toàn your own. Your own country. But you must have. But you must have license from your own. Have a license from your own country. And next. You also need to be 21 or over. Age. Need to. Also need to be 21 or over. How old? Need to be. How old? 20. Also need to be 21 or 20. over. 21 or over. Right. Next. 21 tuổi mình lái xe á. Không, international thôi. And. You ought to pack a first aid kit and You ought to pack a first aid kit. Like should. You ought to pack a first aid kit. It's like should. You what? You ought to pack a first aid kit. You ought to. Yeah. You ought to pack what? First aid kit and you ought to pack a first aid kit. First aider kit. Ai đọc đời ta. You ought to pack a first aid kit. You ought to pack a first aider. Không có đọc đời. A first aid kit and First aid kit. First aid kit. Là chấp niệm vào chữ đời. Tôi không ngờ có lại chấp niệm vào chữ đời như thế. Đọc chỗ nào mà có là bắt đầu ngừng lại. and any medication you need. And the. You ought to pack a first aid kit and any medication you need. And any medications you need. Có đếm được không? First aid kit and any medication you need. Có S không? Any medication you need. Có S không? Thuốc có bao nhiêu thuốc? Đâu biết đâu. Pills, nếu đếm được chứ thuốc đâu đếm được. Uncountable nè. Để kiếm coi. Có nhưng mà em tưởng any nó không đúng trong câu khẳng định. Bất cứ loại nào sao đâu. Any. Còn nhân từ có S hoặc ES. Nếu đếm được. Còn nếu mà không đếm được thì thôi. Next. And any medication you need. You shouldn't drink water from the tap. Drink. Medication you need. You shouldn't drink water from the tap. Drink water from. Yeah. Medication you need. You shouldn't drink water from the tap. Water from the tap. Drink water from the tap. Viết tap sao? Drink water from the tap. TAP. Đi nào? P. B. You ought to keep a copy of your credit card numbers at the hotel. You keep a copy of your. You ought to keep a copy of your credit card numbers at the hotel. You
You ought to keep a copy of your credit card numbers at the hotel. You ought là gì? You ought to. You ought to. You ought to keep a copy of your You ought to keep a copy of your credit card numbers. Keep what? You ought to keep a copy of your Ought to keep a copy of your credit card numbers credit card number at the hotel. hotel. And you shouldn't carry a lot of cash when you go out. You shouldn't. Shouldn't carry a lot of cash when you go out. Shouldn't Làm gì? Carry a lot of cash when you go. And you shouldn't carry a lot of cash when carry on cash. hotel. Không nên And you shouldn't carry a tiền mặt. lot of cash. Hotel. Không And nên you shouldn't carry a lot of cash. carry a lot of A lot cash. of. A lot of. Yeah. When không you nên go mang nhiều. out. When you go out. Oh, okay, that's good. All right. So, what's the best advice for you? Huh? What's the best piece of advice for you? What do you think? The fare, the change for the fare. Why do we need to have the exact change for the fare? Huh? Why? Chắc là cái gì nhỉ? Mang theo những thứ quan trọng ở hành lý xách tay. Mà tôi không biết là cái gì. Oh, now look at this. Why does the speaker request or advise you to have the exact change for the fare? Why? What do you think? Vì hôm trước là vì nhiều nơi tài xế không được phép, chỉ được phép nhận đúng tiền lẻ. Yeah. Bạn nghĩ là sao đọc? Nói sao? Somewhere. Course in many countries, the drivers chỉ được nhận phải Only accept. Thế thôi. Only accept. Chỉ được phép. On đó. Được phép gì thì thôi. Không được. Thì mình đừng làm phức tạp câu của mình lên. Đừng công lời cây nó nữa. Only accept. Only accept the money for đúng số tiền vé thôi thì nói sao? Chính xác cái số tiền vé thì nói sao? In many countries, the driver only accept exact change. No, không phải exact change. Exact change là ông phối cho em rồi mới ra là change. Thế thì chỉ được phép nhận receipt. Receipt là hóa đơn hả? Receiver. Hóa đơn là gì? Receive. Tại sao lại receive? Receiver không phải là receipt. Nhận. Người nhận là sao? Receive. Yes. Receive. Ok, bây giờ vấn đề là can only receive. Rồi ok. Receive cái gì? Số tiền chính xác là gì? Exact. Số tiền xe, số tiền vé là gì? Exact. The fare. The exact fare. Đúng rồi. The exact fare. Fares. Trời ơi. Pháo nằm trình hình đây.
Okay. Sắp xếp hơi lộn xộn. Okay. Cho nó quen. Yeah, maybe because they're afraid that the drivers won't give them the change. Yeah. Sometimes, you know, on the newspaper, Vietnamese drivers don't give foreigners the change. Đâu chịu trả lại tiền lẻ cho người ta đâu, chạy mất tiêu. Huh? So that's why you gotta have the exact fares so that you don't have to ask them to give you change. Okay? And what about local specialties? Would you try some local specialties from the Thailand food stalls? Thailand là nhân tố ạ. Thailand, Thai. Sawadika. Thai. À, Thailand, không phải là Thailand. Not talent, là Thai. Thailand. Đây là Thailand, chứ không phải là Thailand. Talent. Okay, so would you try some local specialties from Thai food, street food stalls? Street food stalls. Quầy hàng, đồ ăn đường phố. Gọi là food vendor hoặc là food store cũng được nhé. Vendor là người bán dọc. Bangkok, you love it. Food street stores are going away. Giờ chuẩn bị gì hả? Không phải đâu, mà chỉ cho những người nghèo mới được bán thôi. Right, okay. What specialties do you want to try in Thailand? Câu hỏi của mình chưa được trả lời mà. So, would you try, what specialty would you try from Thai street vendor? Hay là Thai street food stores? Ngon nhất à? What specialty will you try in Thailand? What specialty, đặc sản gì? Yeah. What local specialty will you try in Thailand? Đặc sản gì của Thái Lan bạn sẽ thử ở Thái Lan? Mango. Mango gì nhỉ? Xôi á ha. Xôi là cơm dính, gọi là sticky rice. Mango sticky rice. Yeah, mango. But it's so fat. It's fatty. It's fatty. Nó không phát, mình mới phát. Okay. Mình ăn nó mình mới phát. Okay. Fatty. Fragrant là gì? Do you remember fragrant? I told you that the perfume was fragrant. Thơm. Fragrant. Fragrance. You know, the fragrance industry is really dark. Underpaid. But I just like mango. I don't like sticky rice. Sticky rice. Tôi thích ăn xoài thôi, không thích ăn xôi. Sticky rice. Ở Thái Lan mình phải ăn hoa quả mới đúng. Làm như Việt Nam có hoa quả. Đi qua Thái ăn hoa quả mới tròn. And alright, so em đi qua Thái mua sầu riêng về nhà. Nó rẻ nhưng cái tiền vé máy bay của mình đó. Nhưng mà còn tính hơn cước hành lý các kiểu này. Yeah, I like durian. Because it's smelly, you can bring it on the plane. I guess so. I think it's smelly. Nó nặng mùi em, smelly. Smelly. So you can bring durians on
airplanes or public transport. Okay, so where do you keep important things when traveling, when getting on board? I will bring passport and telephone and airport. Okay, but I asked, where do you keep your important things when flying? Where chứ không phải là what important things do you keep by Where your là ở side? đâu? Okay. Where? Cái tội người đừng có hỏi. Where do you Where do you keep where do you keep your important to things? bring? Your important things. Where do you keep an No. Hỏi chung không có ẩn ít vậy đó. Where do you keep your important things? Your important thing When flying. when flying. What? Sao thế nhỉ? Where do you keep where do you keep your important things when flying? Okay. Cái gì? Ở đâu á? We have carry on bag, checked Bạn bag. bạn sẽ giữ những món đồ quan trọng của bạn khi bạn bay ở đâu? On carry on bag. In carry on bag. In my carry on bag. Okay. And do you always have your medication by your side? What medication do you always have by your side? By your side. Side. Đấy. By your side. Đã đâu? With you á. Bên cạnh đó. What medication do you always keep by your side? Bạn giữ những thuốc gì ở bên cạnh bạn à? Always. Luôn. Thuốc nhỏ mắt. Eye drop. Eye drop. Đúng trùng âm luôn á. Eye drop. Eye drops. Còn cái này nè. Refresh tears. Nước mắt refresh. Nghe hơi nhẹ nhàng hơn drop như kiểu rơi bụp một cái. Drop là giọt. Mấy cái nước mà nhỏ là drop hết. Đấy. And yeah. Yes. And credit cards. Okay, so what shouldn't we pack? Vậy thì I drop bằng refresh tear. Không phải đâu. I drop refresh là cái nhãn hiệu. Refresh là nhãn hiệu. Còn tears là nước mắt á, nước mắt nhân tạo á, gọi là tears, cái nhãn là refresh. Còn eye drop là thuốc nhỏ mắt. Đấy, cái này gọi là cũng là eye drop nè, thuốc nhỏ mắt. Protocol vậy đó. Eye drop. Rồi, okay. So what shouldn't we pack in our checked luggage? Những gì thì ở trong hành lý ký What gửi? shouldn't we pack in our checked luggage? Những gì không nên để trong hành lý ký gửi? Right.
It's liquid. Liquid. What else? And Mấy and gì nhỉ? some things that get stolen easily. Things that get stolen easily, like. And preventive change. Preventive change. What do you mean? Sạc dự phòng. Sạc dự phòng là cái đó không phải là preventive là cái gì ạ? Hả? Reserve đúng không? Là dự phòng. Recharge á hả? Cái đó là backup charger hay là power bank? Power bank. Ngân hàng năng lượng. Hay Đấy dễ không? nhớ. Dễ thương không? Power bank. Power bank. Dễ thương không? Power đó ha. Power bank. Power bank nó vừa dễ nhớ vừa dễ đọc. Dễ thương nhờ. Mini power bank. Power bank. Power bank. Okay. Rồi. Dễ thương hả? And hoặc là cục này là chargeable gì đó. And yeah. Power bank hả? Why not? Why not? Hả? Why not? Không biết, nhưng mà một lần em để ở trong đấy xong bị ở sân bay bị gọi tên. Yeah. Nhắc You tên. know why? Because it might explode. It might explode. For cheap power bank, it might explode. Explode. Yeah. Power banks explode a lot. Sao không dùng từ bang. Bang Bang là cái tiếng nổ của nó thôi chị. Với bang là ban vô người ta. Ban vô người ta là quốc đụng xe người ta. Đấy, hoặc là mà bang đây nè, bang no bang into your room ấy. Đó. Ai không phải rồi nè. Đấy, bang nè. Chọn ra mức bang. That's it. Right. And next. Okay, so how international driver's license. Have you seen this? Talk to talk hay là talk the talk? Talk the talk nghĩa là nói blow your mind. Talk the talk chứ không phải là talk to talk. Cái bài này nó có nhiều cụm từ hay lắm nha. Blow your mind là thổi tung tâm trí anh, có nghĩa là làm anh hết hồn á, làm ngạc nhiên choáng váng. Talk the talk có nghĩa là coi chắc không phải nói nhảm đâu, mà là nói để làm ấn tượng người khác. Talk the talk. So we may not look like true rock talks yet, but we talk the talk. Nhưng mà nói rất là lưu not. And okay, so how old do we need to be to get a international driver's license? How old? Do you remember? 21 and over. Or over. 21 years old or over. Không cần phải years old đâu. Okay. And what is included in the first aid kit? What are there in the first aid kit? Bao gồm những gì á? What are there in the first aid kit? Vocabulary. In this range. Mình chưa có được học. Rồi, I told you once. I told you once. I haven't learned vocabulary in this topic. Thì em không biết một cái từ vựng gì trong cái lĩnh vực này luôn ấy. First aid kit. Vocabulary. So we have 6 stars.
Căn bản nhất là scissors, có kéo nè. Rồi. Scissors là có kéo nè. Rồi mình có mấy cái gạt nè. Đó, mình kêu là gạt á. Pad là cái miếng nè. Thermometer, cái bandage. Này mà em nghe nhạc nhiều á, em ra mấy chữ này được. Gloves nè, này cũng biết nè đúng không? Emergency blanket. Emergency khẩn cấp blanket. Emergency blanket là gì á, nhớ không? Emergency là khẩn cấp, Blanket là chăn. Chăn mà cũng có phân biệt tôn giáo nữa nè em. Muslim ha. Chắc không, Muslim mới là hồi chứ ta. Muslim mới là hồi. Mình tưởng chăn mà cũng phân biệt tôn giáo nữa chắc chết. Muslim. Còn kia là Muslim. Nghe giống dữ. Chắc gốc á. And instant callback là gì? Instant là ngay lập tức này. Cold back làm lạnh này, trường lạnh này, để cái đồ trường lạnh ngay lập tức. Instant callback. Pack là gì? Pack là cái bịch, cái miếng, túi, cái gói. Gói là làm lạnh, gói làm lạnh khẩn cấp, ngay lập tức. Xuyên tạc. Okay. Rồi, how much cash should you carry when going out in a foreign city, in a strange city? How much cash should you carry when going out in a strange city? Thay đổi. Stranger là người lạ. Stranger. Stranger là lạ, khác lạ. Stranger là đã có thêm R, có R vô là thành người rồi. Vậy đúng không? Thêm gì cho thành người nè. Stranger. Còn I told you strange. Strange city. Thành phố lạ. How much money should you carry around in a strange city? Nên mang bao nhiêu tiền khi đến một thành phố lạ? Okay. How much? You should bring. I think I should bring. Không biết bao nhiêu. Bring. How much cash? Bring any cash. Any cash là ra. Ít thôi, không biết bao nhiêu. Ít là gì? Ít là gì? Less là ít hơn. Quận. A few. Mình có thấy vậy là chục đó. Cash có đếm được không? Money là không đếm được. Cash là không đếm được. Không đếm được thì phải là a little. Đừng kéo dài chữ y. Cash. A little cash. Yeah, you should just bring a little cash when going out. You should use credit cards. Yeah, credit card. Is gì? Cái gì sao? Is tiện lợi là convenience. Convenience. And you
will receive refund. Receive refund hả? Không phải hoàn tiền á hả? Cashback. You receive cash back. Cashback. Yes. I still don't know how it works. Convenience. Hồi nãy em đọc convenience được không? Không, convenience kia là danh từ rồi, convenient thôi. Convenient. Vậy hả? It's convenient. Được chưa? Nó cứ lạ lạ nhỉ? CE là danh từ thì nó phải đổi thành tờ để thành tính từ. Convenient. Convenient. Chữ này thiếu E, hồi nãy thiếu E nè. Đấy, you receive cash back. Your money back, nhưng mà mình kêu là get your cash back. Yes, cash back là chương trình hoàn tiền. It is very convenient and you will get cash back. Đấy. It is very convenient and you will get to Get thôi. cashback. Yes, cộng danh từ. And you will get cashback on everything you purchase. Purchase là buy nhưng mà sang chảnh hơn buy. Purchase nó là danh và động luôn. How to get cash back on every purchase. Vừa danh vừa động luôn nha. Hàng mà mấy trang web nó hay có mà. Cái bài thì nó phèn quá. Purchase. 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 Rồi, next. Alright, so cái này về nhà làm. Sắp xếp từ dần. Alright, so here we go. We have modal verbs. Do you remember anything about modal verbs? My, muốn, should, can, could này nọ. So modal verbs là gì? People are stressed out about modal verbs because there are at least 8 of them, each with at least 3. Modal verbs là động từ khiếm khuyết á. Động từ khiếm khuyết có nghĩa là những động từ mà mình cộng thẳng với động từ luôn á, không cần tô nè. Sao nó là nguyên mẫu hết, cộng thẳng vô verb nguyên mẫu luôn. Ví dụ như là có verb thì verb, còn không có thì be. Đấy. Đấy. So, nó sẽ sắp xếp theo mức độ ha, để cho dễ nhớ thì mình học nó theo mức độ. Might là gì em? Có thể. Might là có thể, nhưng mà có thể này không mạnh lắm nên nó ở cuối chốt bảng. Rồi. Next mình có lên cao hơn nữa. Can là gì? Có thể. Rồi, could này á thường là nó sẽ yếu hơn can nha. Yếu hơn can, nhưng mà could này còn nghĩa là quá khứ của can nữa. Trong trường hợp một quá khứ thì mình phải dùng can, nhưng trong trường hợp hiện tại á mà mình nói could á thì là nó sẽ nói là nó không chắc cho lắm á. Yeah, I think I could do that. Yeah, tôi nghĩ là chắc tôi cũng làm được đấy. Chứ không nói là I can do it. I can do it là chắc cú rồi. Khả năng. Could do that. I could do that. I can do that. Yeah. Lịch sự nha. Có trường hợp là lịch sự could you have me. Đấy. Lịch sự nè. Lâu quá không bỏ dấu quên hết. Rồi and không chắc bằng can. Xong cái gọi là may I have you, không phải là could I have you cũng được. Can I have you thì thường là nó sẽ dùng could cho nó lịch sự. Can là hỏi về khả năng. Can là có thể mà nói về dạng khả năng ấy. Đấy. Nếu hỏi can you have me thì nó lại nghe giống kiểu như là giúp được tôi không. Còn mình hỏi could you have me thì giúp giùm tôi với nha. Đấy. Thì nó sẽ lịch sự hơn can. Nó không có ý nghĩa quá khứ, nó chỉ là lịch sự thôi.
Rồi next mình có should dễ rồi đúng không? Nhẹ hơn should là gì? Nhẹ hơn should là put. Ought to. Rồi and mấy cái này á, khi mà mình phủ định mình trực tiếp thêm not vô cho nó luôn, chứ không có như cái động từ thường là cái don't do doesn't cái kiểu. Would you will á, mối quan hệ của y như can với could vậy, thì cũng là will cũng hiện tại, would là quá khứ, rồi rồi cái này nó mạnh hơn cái kia nè. Đấy. Rồi khi nào mà lịch sự mình cũng dùng would. Đấy. Và khi mà không chắc thì mình cũng dùng would. Đấy. Rồi must có một cái nào nó cũng bằng nghĩa với must luôn, phải á. Have to. Viết tắt của nó là gotta. Và nó sẽ yếu hơn must. Mustn't nghĩa là gì? Mustn't. Sờ nhẹ Không nè. phải. Sờ nhẹ. Mustn't. Không được phép. Không được đó, không phải. Mustn't là không được. Để lát nữa chị mở cho em cái bài bài tập này. Nói về mustn't với can could hay lắm, ngồi tự nghe. Đấy. Thế là xong. Đấy, một cái nhìn toàn diện về modal verbs, chấm hết. No more vật vã, no more suffering with modal verbs. Ok. Để chị coi thử. Đây. Có bài với đây. Rồi, đây làm bài này nè, hay nè. Nốt. Bài này là have to với must. Hay. Tất cả những gì bạn cần biết về have to và must nằm trong đó. Rồi, modal verbs. Em tưởng nó bằng nhau. Không, về mức độ nó phải khác với em. Về mức độ have to là kiểu như mình thấy mình phải làm, còn must to là bắt buộc phải làm. Have to là nghĩa vụ của mình, còn must là không làm là mệt á. Đấy. Don't have to thì không cần phải, nhưng mà mustn't thì có nghĩa là không được. Đấy. Nên cái must rồi cái have to đó nó phải có một bài của nó. That's why I thought about sending you this for self-study. Must nó mạnh hơn have to. Yeah. Có mối quan hệ của must và have to này. Nó giống nhau thì nó chia ra làm hai cái để làm gì em? Đây, must nè. Này làm bắt buộc nè. Must go to school on time. She must wear helmet. Rồi, wear a helmet. Nếu không có S thì phải có nhưng mà bên có một cái mình Rồi, she must be punished. Chắc là. Cái nghĩa này nghĩa là chắc là. Chắc là nhỏ đó bị phạt rồi. And thiệt ra mình không nên dùng punished là phạt, mà mình nên là discipline. She must be in discipline. Okay. She must be disciplined. Cô này chắc là đang bị kỷ luật. Cô này phải bị kỷ luật. Ở trong trường hợp này phải bị kỷ luật. Discipline. Ok. Đấy, sự khác nhau của must và have to này. Còn have to, thí dụ nha, I have to prepare dinner myself. Tôi tự chuẩn bị. Tôi phải chuẩn bị thôi, chứ không phải là nói một cái gì đó bắt buộc. I must prepare or I die. Don't have to là không cần phải. Leave your phone number. Rồi, thế thôi. And về nhà tự làm cái bài đó đi là get được cái phần đó đó em. Đây là modal verbs ha. Đây. Có các bài về modal verbs nè. Ở đây thì mình chỉ nói chung về modal verbs thôi nha. Thì chỉ có have to là khác thôi chứ đúng không? Còn mấy cái cũng ok mà Thị.
thấy một cái rất yếu ớt. Meanings. So every time you see a modal verb, you have to consider at least 24 possibilities to pick the correct interpretation. However, learning modal verbs should not be this difficult. In fact, modal verbs altogether only have 3 types of meaning. Other meanings are only additional nuances created by context. The 3 meanings are the degree of possibility, the degree of obligation, and the unique meanings some modal verbs have. Let's take a look at the first one, the degree of possibility. It refers to how much can something be true, judging by logic and past records. The higher the word's position, the higher the possibility that something is true. The words in this segment tell us that something is certainly true. For instance, if an elephant steps on this plastic box, it is certain that the box will break. In this case, you say the box must break if an elephant steps on it, or the box will break if an elephant steps on it. The words in this segment tell us that something is probably true. For instance, if an adult steps on this box, the box will probably break. In this case, say the box would break if an adult steps on it. If you are less sure, you can always use should, can, and could. Lastly, the words in this segment tell us that theoretically, it is possible that something is true. However, you are not so sure about it. For instance, if you put this giant Christmas tree on the box, it is theoretically possible that the box breaks. However, you're not so sure about it. In this case, you say the box might break if I put the Christmas tree on it. Please note that would, could, and might have nothing to do with the past tense when they're used to express possibility. Could I help you does not mean whether it was possible for the person to help you in the past. It means whether it is possible for the person to help you now. Anyway, if you want to talk about negative possibilities, that is, how much something is not true, the word order changes a little bit. The word can moves up to the top while the word must is taken out of the list. This is because the phrase must not can be mistaken for the obligation not to do something instead of negative possibilities. I'll deal with this later. Anyway, the words in this segment tell us that something is certainly not true. For instance, if I put this rubber duck on the box, it is certainly not true that the box will break. In this case, you say the box cannot break if I put a rubber duck on it. The word in this segment tell us that something is probably not true. For example, even if I put several metal ducks on the box probably won't break. In this case, say the box should not break even if I put some metal ducks on it. Cái chỗ này should not đó nha, nó không có nghĩa là không nên, mà nó có nghĩa là sẽ không. Nhưng mà ý nó nói là chắc là sẽ không, là có khả năng là không có thật. Đấy, thì thêm một cái trường hợp về cái vụ should này nữa. Cái này là nó không có đâu. Đấy, thì người ta sẽ dùng shouldn't. Đấy, nên câu đó không có dịch là sẽ không nên, mà là cái này sẽ không bể đâu nếu giờ ta có để vịt bằng kim loại lên. Đấy, sẽ không. Lastly, words in this segment tell us that theoretically, it is possible that something isn't true. However, you're not so sure about it. For instance, if I put this giant Christmas tree on the box, theoretically, it is possible that the box wouldn't break. However, you're not so sure. Anh thấy chỗ này người ta wouldn't break, là cái này là không chắc nè. Possible đó là wouldn't break. Thì nó không phải là sẽ nó là trường hợp mà mình nói wouldn't là một cái khả năng mà nó yếu quá. So wouldn't break, nó không liên quan gì tới quá khứ nha. Wouldn't break. However, you're not so sure. In this case, say the box might not break even if I put this Christmas tree on it. Now, đó, thấy không? Cái mức độ nó giảm xuống từ từ ha. Not sure luôn là còn có may với might thôi. In this case, say the box might not break even if I put this Christmas tree on it. Now, let's move on to the second meaning of modal verbs, obligation. Obligation refers to how much someone has to do something. The higher the word's Obligation là nghĩa vụ nha. Position, the more forced you are to do something. The words in this segment tell us that you're allowed to do something. However, there are other options, and those options are just as good. For instance, you can use the phone if you want, means that you're allowed to use the phone, but not using it is just as good. People also use these words for permission and light advice. It makes sense if you think about it. When you give permission to someone, you're basically saying that the person is allowed to do something, but other options are just as good. For instance, you may go to the washroom, means you're able to go to the washroom, but not going there is also fine. Cái này may kiểu may I go out?
Hồi đi học hay có dụ may I go out? May I go out? Thì mình sẽ nói là can, không mình sẽ nói là không nói là can I go out. Mình là chắc chắn là can được rồi đó, nhưng mà xin phép thì người ta hay dùng cái này. Nó lịch sự. Nó còn có một cái từ nữa là shall nha. Shall này đó, nó sẽ có khi nó nghĩa là sẽ, nhưng mà hầu hết nó là nhét, thường là sẽ rủ rê hay là xin phép. Thí dụ mình nói là shall we dance hoặc là shall we. Trong câu này mà đưa cái tay ra là đi ha, tụi mình đi ha. Còn shall we dance, nhảy ha. Mời mọc kiểu gì đó. Shall we dance? Đây cũng là một modal verb. Đấy. Rồi, next. When you give some light advice to someone, you're saying that it is allowed to do something, but other options are just as good. As in, you can use a new torch if you don't like the old one. What you need to remember is that when you ask for permission, may and might are the polite ones. As in, may I get an extension for my project's due date, professor? Moving on, the word in this segment tells us that you're supposed to do something. Supposed to là sao em? Suppose là I'm supposed to. Shakespeare's English đồ. Shakespeare's English. Trong này là bị động nó phải là gì? Không có bị Tương động. lai thì nó là phải. Be supposed to lúc nào cũng vậy mà. Từ này là cho thấy chúng ta phải làm gì đó. There are other options, but people think those options are bad. For example, if I say you should wear tuxedo to the party, I mean you can wear other clothes, but people consider other clothes a bad option for the party. People also use this word for expectations and heavy advice. Expectations, mong đợi ha. Heavy advice mới là khuyên mà nặng nề. It makes sense if you think about it. Makes sense, rất hợp lý. Expectations are the good options for certain situations, as in you should say thanks to people who help you. And heavy advice is basically saying other options are bad, as in you should really study hard for this test. Nói chung là cũng là nên. Lastly, the word in this segment tells us that you're required to do something. Bạn được yêu cầu, required to do something. And there is no other option. For instance, if you borrow books from the library, you must return it, means that you have to return the books and there is no other option. For the obvious reason, the word is used for obligation. Please note that would, could, and might have nothing to do with the past tense when they're used to express obligation. Ok. Khi mình dùng nó để miêu tả cái nghĩa vụ á, thì nó không có liên quan gì tới cái quá khứ đơn hết nha. Would, could, might. For example, you could use other knife if that one is blunt. Câu này là bạn có thể dùng cái dao khác nếu cái đó nó bị cùng. Thì nó là về khả năng, chứ không phải là về cái quá khứ gì hết. Does not mean you're allowed to change the knife in the past. It means that you're allowed to do it now. On a side note, if you want to talk about negative obligations, that is, how much you shouldn't do something, follow this graph. The word order changed a little bit. The word can moved up higher, and could, may, might are taken out because they're too weak to express negative obligation. In addition, the bottom is replaced with the phrase don't have to. The phrase in this segment means that you're allowed to not do it. There's a lack of obligation. If I say you don't have to join the project, Câu này là gì em? Nếu tôi nói bạn không phải tham gia vào một cái dự án. Cái dự án bạn không cần phải á. it is allowed that you don't join the project. Allowed to là sao? Allow là cho phép bạn không tham gia. But people think there will be bad results. For instance, if I say you shouldn't skip school, Nói chung cũng là không nên thôi. Rồi must not và must not đó nha, thì lại không có nghĩa là
không cần phải. Don't have to mới là không cần phải, nhưng must not là nó khác. Must not là Không được phép. không được phép. Must Không được not phép break the phá law. vỡ I mean, Không được phá luật. there's no choice other than not breaking the law. Nghĩa là nó không có sự lựa chọn khác. Ở đây tên là gì? Không có sự lựa chọn khác hơn là Ngoài không phá vỡ, ngoài việc. ngoài cái sự phá vỡ Còn luật. chữ not đâu? Đấy. Hơn là không phá vỡ. Thêm in vô là thành việc rồi đó. Không có sự lựa chọn nào khác. Hơn là Ngoài việc phá vỡ. ngoài việc không được phá luật. Đừng có dịch là phá vỡ, và phá luật. Đấy, không có sự lựa chọn nào ngoài việc không phá luật là must not, là không được. Now, it's time to move on to the last meaning of the modal verbs, the unique meanings some modal verbs have. Firstly, the word will can refer to someone's intention. Intention là gì? Đúng. Intention là từ bằng với joy. Nó không phải là attention. Mục đích. Attention As in, là chú I ý. will overcome this problem and I will become successful. Secondly, the word can be a statement of ability. When you want to tell people that something is possible, but you don't want to think too much about the degree of possibility, just use the word can, as in, too much UV light can destroy your skin. Lastly, the word shall is like the word will if used with the subject I, as in, I shall overcome this problem and I shall become successful. Này là will, nếu mà dùng với I thì nó sẽ bằng will. Đấy. I shall nó sẽ bằng với I will. Nhưng không chắc chắn bằng will. Không có vậy. Nó không có vậy, nó không có kiểu đó. Shall này thường là rủ rê nhé nha. Đấy. When used with the subject we in a question, it expresses a polite question, as in, shall we dance? Nếu dùng we, shall we dance? Tụi mình đi ha. However, if used with other subject, shall is like the word will, but with a very authoritative tone, as in, you shall not pass. We shall not pass. Cái này dùng khi với cái ngôi khác á, thì nó lại là một cái giọng rất là thẩm quyền nha. Đấy là mày không có đậu được đâu. Đấy. You shall very authoritative. Đấy, no. Chắc nhấn sai à. Tongue. Authoritative tone. Authoritative. Tongue. Thầy sẽ không đậu nổi đâu. You shall not pass. You shall not pass. You shall not pass. Mình không đậu nổi đâu. Đây nó thì cái câu này như kiểu nó không phải mang nghĩa chủ dê nữa mà nó là mang nghĩa look down. As in, you shall not pass. The reason why I introduced possibility, obligation, and the unique meaning is that you can interpret modal verbs much faster if you only think about these three options. For instance, Đấy. Bài này là nói đầy đủ về modal verb rồi đó. Rồi. Dìm dòng có chừng đó thôi. Bây giờ nha. Ví dụ như câu này đi. Mình nói nè. She have done that better. Mình thấy hoàn thành của verb 3 mà cộng modal verb á, là có lẽ đã nha. Modal verb nè cộng cho have verb 3 verb ed á, là đáng lẽ đã. Chịu hết nổi không?
Kiki gì đó. Kiki, Viki, Uniki. Cái kiểu đánh bình thường gọi là đánh kiểu gì ta? Cái kiểu đánh mà bỏ dấu bằng số 1, số 2 là đánh kiểu gì? Vani hả? Không biết. Đúng rồi, Vani. Rồi, ok. Bật cả mình. So, Cô ấy đang vẽ. mấy chuyện nó chê ít rồi. Cô ấy đang vẽ là và nó tốt hơn. Cô ấy đáng lẽ đã, có thể, hay đã, sẽ, đã, nên, đã. Đó. Để chỉ cho em cái bài Might. Cũng được, cứ thử đi. Rồi sao nữa? Câu thứ hai là sự nào điểm này? An urgent order, một cái là gì? Chứ có thể order nữa. Không, một cái mệnh lệnh khẩn cấp nha. An urgent order. Urgent order. Don't order me around. Đừng có sai tôi đi vòng vòng, đừng có ra lệnh cho tôi. Đừng có sai tôi làm cái này làm kia. Order ngoài có nghĩa là còn nghĩa là cái thứ bậc nữa. Arrange everything in order. Thứ tự, thứ bậc. Rank là thứ bậc. Rồi. And an urgent order thì mình nên dùng từ nào? Cấp. Could. Không. Could. Could nó không có vẻ không vẻ urgent. Để chị ẩn cái này coi. Ẩn bản video. Ủa không phải. Bản video nhưng ẩn cái bản điều khiển á. Ẩn sao ta? Thôi làm đi. We dance. Shall. Yeah, shall we dance? Shall we dance? Tôi nghĩ nó nóng nên tôi đã đem chai nước. Sẽ nóng. Will. Ở bên này brought mà. Chuyện mà nó đã nghĩ là chuyện trong quá khứ. Obligation, recommendation, opinion. Nghĩa vụ, đề nghị hoặc là ý kiến. Should. Thử xem. Yeah. Bạn nên đưa. Cái này là nghĩa vụ hả? You should là bạn nên mà. Là lời khuyên, nó là advice. Hoặc là that should be fine. Chừng đó chắc là đủ đó. That should be fine. Đó là một cái ý kiến của mình. Đấy. Thì that should be fine. It will happen with anyone. Cứ thử em. Indicate the future. Can be used to. Nhấn mạnh về nói về tương lai vậy, dùng để đưa ra những cái lời tiên đoán hoặc là đưa ra quyết định. Chết chưa? Chắc can. Future. Tiên đoán, đưa ra quyết định. Future, làm gì có từ gì mà liên quan đến thì tại điền sai nên nó không còn đó. Một khả năng liên quan đến đi kèm với một điều kiện là gì?
liên quan đến điều kiện. Nói gì ta? Phải. Must. Must. Một khả năng đi kèm với điều kiện á hả? Must. I'm not sure. For example nha. Chỗ này nè. Đi nhanh. Phải đi ngay. Đó là urgent order đó. Phải. Phải là must. Must. Vì làm cái gì đó mà được sự cho phép permission thì dùng nào? Can. No. Can là về cái possibility của mình rồi, cái ability của mình rồi, chứ không phải là cái permission. Bạn có thể đi, tôi có thể đi được không? Tôi có thể ra ngoài không? May. Could. May đi. Xin hỏi phép mà, xin phép mà. Còn could là vậy thì nó là it could happen with anyone. yeah. Và it's a possibility that is associated with the condition. Oh man. It can happen with anyone. Thì ra hai con này nó cũng không chắc lắm, tại vì it can happen with anyone á. It could happen with anyone mình cũng nói vậy được mà. It could happen with anyone. Thì đây chỉ là mình đoán thôi mà. Đấy. Coi nha. It can happen. Đây, it could happen nè. Đấy. Could nó nhẹ hơn so với can. Đấy, nên hai câu đó thì mình cũng không có sai lắm đâu. Ok. Rồi, về nhà làm hết bài này đi em. Xong rồi chị sẽ gửi bài ngay cho em. Bài tiếp theo. Ok chị. Rồi, thank you. Bye. Bye bye.